Trong video trước, bạn đã học về lớp mạng neuron và cách nó nhận đầu vào là một vector số và đầu ra là một vector số khác. Trong video này, hãy sử dụng lớp đó để xây dựng một mạng neuron phức tạp hơn. Và qua đây, tôi hy vọng rằng ký hiệu mà chúng ta đang sử dụng cho mạng neuron cũng sẽ trở nên rõ ràng và cụ thể hơn. Hãy cùng xem. Đây là ví dụ xuyên suốt mà tôi sẽ sử dụng trong video này như một ví dụ về mạng neuron phức tạp hơn. Mạng này có 4 lớp, không tính lớp đầu vào, còn được gọi là lớp 0. Trong đó các lớp 1, 2 và 3 là các lớp ẩn, và lớp 4 là lớp đầu ra, và lớp 0 như thường lệ là lớp đầu vào. Theo quy ước, khi chúng ta nói rằng một mạng neuron có 4 lớp, điều đó bao gồm tất cả các lớp ẩn và lớp đầu ra, nhưng chúng ta không tính lớp đầu vào. Vì vậy, đây là mạng neuron có 4 lớp theo cách đếm lớp thông thường trong mạng. Hãy phóng to lớp 3 là lớp ẩn thứ 3 và cuối cùng để xem xét các phép tính của lớp đó. Lớp 3 đầu vào một vector A mũ 2 trong ngoặc vuông được tính bởi lớp trước. Và nó cho đầu ra là A3 là một vector khác. Vậy phép tính mà lớp 3 thực hiện để đi từ A2 đến A3 là gì? Nếu nó có 3 neuron, hoặc chúng ta gọi nó là 3 đơn vị ẩn, thì nó có các tham số VF1, B1, VF2, B2 và VF3, B3, và nó tính toán A1 bằng sigmoid của VF một nhân tích vô hướng với đầu vào này cho lớp cộng B1. Và nó tính A2 bằng sigmoid của VF2 nhân tích vô hướng với A2, đầu vào của lớp cộng B2, và cứ tiếp tục như vậy để có được A3. Và sau đó, đầu ra của lớp này là một vector bao gồm A1, A2 và A3. Và một lần nữa, theo quy ước, nếu chúng ta muốn ký hiệu rõ ràng hơn rằng tất cả các đại lượng này liên quan đến lớp 3, rằng chúng ta thêm vào tất cả các ký hiệu mũ 3 trong ngoặc vuông ở đây để biểu thị rằng các tham số VF và B này là các tham số liên quan đến các neuron trong lớp 3, và rằng các kích hoạt này là các kích hoạt với lớp 3. Chú ý rằng số hạng này ở đây là VF một mũ 3 trong ngoặc vuông, có nghĩa là các tham số liên kết của lớp 3 nhân tích vô hướng với. A mũ 2 trong ngoặc vuông là đầu ra của lớp 2 trở thành đầu vào của lớp 3. Vì vậy, đó là lý do tại sao có số 3 ở đây, bởi vì có một tham số liên kết của lớp 3, nhân tích vô hướng với, và có số 2 ở đó, bởi vì đầu ra của lớp 2. Bây giờ, chúng ta hãy nhanh chóng kiểm tra lại sự hiểu biết của chúng ta về điều này. Tôi sẽ ẩn các ký hiệu mũ và ký hiệu dưới liên quan đến neuron thứ 2. Và không tua lại video này, hãy tua lại nếu bạn muốn, nhưng tốt hơn là không. Nhưng không tua lại video này, bạn có thể suy nghĩ xem các ký hiệu mũ và ký hiệu dưới còn thiếu trong phương trình này là gì và tự mình điền chúng vào không. Tại sao bạn không xem câu hỏi trong video và xem liệu bạn có thể tìm ra các ký hiệu mũ và ký hiệu dưới thích hợp cho phương trình này ở đây không? Nếu bạn chọn phương án đầu tiên thì bạn đã làm đúng. Kích hoạt của neuron thứ 2 ở lớp 3 được ký hiệu là A32. Để áp dụng hàm kích hoạt T, hãy sử dụng các tham số của cùng một neuron này. Vì vậy, VF và B sẽ có cùng ký hiệu dưới 2 và ký hiệu mũ 2 và ký hiệu mũ 3 trong ngoặc vuông. Các đặc trưng đầu vào sẽ là vector đầu ra từ lớp trước, đó là lớp 2. Vì vậy, đó sẽ là vector A mũ 2. Phương án thứ 2 đang sử dụng vector A3, không phải là vector đầu ra từ lớp trước. Đầu vào cho lớp này là A2. Và phương án thứ 3 có A22 làm đầu vào, chỉ là một số duy nhất thay vì vector. Bởi vì hãy nhớ rằng đầu vào chính xác là một vector, A2 với mũi tên nhỏ ở trên và không chỉ là một số duy nhất. Vì vậy, để tóm tắt lại,
A3 là kích hoạt liên quan đến lớp 3 cho neutron thứ hai, do đó đây là số 2. Có một tham số liên quan đến lớp thứ 3. Đối với neutron thứ hai, đây là A2 giống như trên và sau đó cộng B3, 2. Vì vậy, hy vọng rằng điều đó có ý nghĩa. Đây là dạng tổng quát hơn của phương trình này cho một lớp L tùy ý và cho một đơn vị ghi tùy ý. Đó là đầu ra kích hoạt của đơn vị ghi của lớp L. Như A32, đó sẽ là hàm sigmoid được áp dụng cho số hạng này, là vectơ trọng số của lớp L, chẳng hạn như lớp 3. Cho đơn vị thứ ghi, vì vậy, có 2 một lần nữa trong ví dụ trên. Và vì vậy, có tích vô hướng với giá trị kích hoạt của, và chú ý đây không phải là L, đây là L-1, giống như 2 ở trên đây, bởi vì bạn đang nhân tích vô hướng với đầu ra từ lớp trước, và sau đó cộng B, tham số cho lớp này cho đơn vị ghi đó. Và vì vậy, điều này cung cấp cho bạn kích hoạt của đơn vị ghi của lớp L, trong đó ký hiệu mũ trong ngoặc vuông, L biểu thị lớp L và ký hiệu dưới ghi biểu thị đơn vị ghi. Và khi xây dựng mạng neutron, đơn vị ghi đề cập đến neutron thứ ghi. Vì vậy, chúng ta sử dụng các thuật ngữ đó hơi thay thế cho nhau, trong đó mỗi đơn vị là một neutron duy nhất trong lớp. T ở đây là hàm sigmoid. Trong ngữ cảnh của mạng neutron, D có một tên khác, còn được gọi là hàm kích hoạt, bởi vì D đầu ra giá trị kích hoạt này. Vì vậy, khi tôi nói hàm kích hoạt, ý tôi là hàm D này ở đây. Và cho đến nay, hàm kích hoạt duy nhất mà bạn đã thấy là hàm sigmoid. Nhưng tuần tới, chúng ta sẽ xem xét khi các hàm khác ngoài hàm sigmoid có thể được thay thế cho D. Nhưng vì vậy, hàm kích hoạt chỉ là hàm đó đầu ra các giá trị kích hoạt này. Và chỉ là một phần ký hiệu cuối cùng. Để làm cho tất cả các ký hiệu này nhất quán, tôi cũng đặt tên cho vectơ đầu vào x, đó là A0. Bằng cách này, phương trình tương tự cũng hoạt động cho lớp đầu tiên, trong đó khi L bằng 1, kích hoạt của lớp đầu tiên, đó là A1, sẽ là sigmoid nhân với tích vô hướng của trọng số với A0, chỉ là vectơ đặc trưng đầu vào x này. Vì vậy, với ký hiệu này, bây giờ bạn đã biết cách tính toán các giá trị kích hoạt của bất kỳ lớp nào trong mạng neutron như một hàm của các tham số cũng như các kích hoạt của lớp trước. Vì vậy, bây giờ bạn đã biết cách tính toán các kích hoạt của bất kỳ lớp nào cho trước các kích hoạt của lớp trước. Hãy đưa điều này vào một thuật toán suy luận cho mạng neutron. Nói cách khác, làm thế nào để có được một mạng neutron để đưa ra dự đoán? Hãy xem điều đó trong video tiếp theo.